Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 4, sau khi Lâm Động lấy mạng địa ma hạt và hấp thu tinh huyết, cái tên Tấn Mục không làm gì được thì vô cùng tức giận. Bởi vậy, hắn ta liền lao về phía Lâm Động và công kích vô cùng quyết liệt. Giữa không trung, trường thương trong tay hai người liên tục va chạm. Sau một hồi, cả hai cũng tách nhau ra, lấy Tấn Mục làm trung tâm, từ trong hư không, hư ảnh hàng loạt mũi thương đã lao về phía Lâm Động. Đối diện với nó, Lâm Động không do dự, lấy anh ấy làm trung tâm, hư ảnh khổng lồ xuất hiện. Một chiêu Đại Hoang Nhân Thiên Ấn đánh xuống. Khoảnh khắc hai bên đánh vào, một vụ nổ âm âm bạo phát kèm theo một luồng ánh sáng chói mắt hiện ra, khiến nơi đây rung động. Cứ thế, hai người tạo ra một cuộc chiến vô cùng quyết liệt, vừa đánh, cả hai cũng đồng thời võ mồm hết sức gay gắt. Đến cuối cùng, sau một hồi giao chiến, rốt cuộc màn giao đấu cũng đến hồi kết. Sau lưng Tấn Mục, hư ảnh quang minh cự tượng khổng lồ hiện ra. Đối diện với nó, Lâm Động rất nhanh đã thi triển Đại Hoang Thiên Nhân Chỉ, nhất chỉ trấn thiên địa, điều khiển hư ảnh khổng lồ đánh tới. Thấy vậy, tên kia cũng thi triển một chiêu Thánh Tượng Băng Thiên Tràng điều khiển hư ảnh khổng lồ kia mạnh mẽ nghênh kháng. Khoảnh khắc hai người va chạm, những tiếng rung động ầm ầm bạo phát, năng lượng không ngừng bạo phát ra xung quanh. Thế nhưng, Lâm Động rất nhanh gia tăng cấp độ, chỉ thứ hai rồi chỉ thứ ba đồng thời xuất ra, đánh thẳng về phía đối thủ. Tuy nhiên, như vậy là chưa đủ để phá giải cự tượng của đối thủ. Vì thế mà theo bàn tay Lâm Động kết ấn, tứ chỉ phá thương khung cũng được đánh ra. Trong khoảnh khắc va chạm, một chỉ của Lâm Động như xuyên qua người đối thủ và phá tan hư ảnh khổng lồ kia, khiến Tấn Mục thổ huyết. Cứ thế, Lâm Động bất ngờ giành được chiến thắng trước sự kinh ngạc của mọi người. Còn Tấn Mục, hắn ta tức giận quát: "Người của Vương Triều Thánh Quang nghe lệnh, lấy mạng tên tiện dân này cho ta!" Dứt lời, đám người Hạ Hoang liền bày ra Thánh Quang trận, vây nhốt toàn bộ những người trong thành lại. Thấy mọi người gặp phải nguy hiểm, Lâm Động gầm lên quát: "Đại Hoang Nhân Thiên Chỉ, ngũ chỉ động can khôn!" Lời vừa dứt, anh ấy liền điều khiển hư ảnh khổng lồ từ trên trời cao, đập thẳng bàn tay vào vòng ánh sáng kia và phá tan nó, khói bụi kèm theo rung động lan khắp thành. Còn đám người Tấn Mục và Hạ Hoang, pháp trận bị phá vỡ, tất cả bọn chúng trên miệng liền thổ huyết rồi ngã nhào xuống mặt đất, nét mặt vô cùng thê thảm. Thế nhưng, Lâm Động vẫn chưa tha cho bọn chúng. Ngay khi đám người kia ngã ra, anh ấy đã liền tiện tay thu lại túi càn khôn của bọn chúng, coi như là chiến lợi phẩm. Sau khi lấy túi càn khôn xong, ánh mắt Lâm Động đột nhiên chuyển về phía tường thành, nhìn chăm chăm vào Lâm Lang Thiên. Thấy vậy, tên kia cười nhẹ nói: "E là giờ ngươi cũng sắp hết hơi rồi, muốn lấy mạng ta sao? Đừng hoang tưởng nữa." Nghe thế, Lâm Động cười nhẹ, đột nhiên thân thể khẽ động, một cỗ năng lượng từ khắp nơi bất ngờ truyền vào cơ thể anh ấy. Ngay sau đó, ấn ký cùng hai mắt Lâm Động đột nhiên sáng lên, mang theo lực lượng cường hãn, anh ấy đã lập tức lao về phía Lâm Lang Thiên mà chiến. Rất nhanh, khi tới gần một cái kim đài cũng liền phóng ra. Thấy vậy, Lâm Lang Thiên cũng mạnh mẽ dùng quyền nghênh kháng. Khoảnh khắc hai người va chạm, Lâm Lang Thiên liền bị chấn bay. Nhìn hắn ta như vậy, Lâm Động gằn giọng quát: "Gọi đạo nguyên thần trong người ngươi ra đi, nếu không, nơi đây chính là nơi chôn xác của ngươi." Dứt lời, Lâm Động liền triệu hồi ra Trọng Mục Phong. Cứ thế, từ trên trời cao, hư ảnh con rùa cõng quả núi khổng lồ từ trên trời cao cứ thế ập xuống người đối thủ ở phía dưới. Đối diện với nó, Lâm Lang Thiên chỉ có thể vận toàn lực chống đỡ. Đáng tiếc, hắn có dễ dụa thế nào cũng không thoát ra được. Chẳng những vậy, trong lúc tên kia còn chật vật thì ở phía xa, Lâm Động đã cầm thiên ngạc cốt thương đỏ rực lao tới lấy mạng hắn. Thế nhưng, cũng đúng vào khoảnh khắc ấy, từ trong người Lâm Lang Thiên, linh hồn cái tên mục sư đã liền lao ra bên ngoài, đánh bay cốt thương của Lâm Động. Làm xong, hắn xách thân hình Lâm Lang Thiên rời đi, thanh âm vang lên quát: "Giờ ngươi đã không phải đối thủ của hắn, đi thôi." Dứt lời, cả hai liền tăng tốc chạy mất. Đáng tiếc, muốn đi đâu có dễ thế. Rất nhanh, Lâm Động đã phóng người đuổi theo. Tuy vậy, anh ấy cũng không thể đuổi kịp, không chung chỉ còn nghe tiếng của Lâm Lang Thiên vang vọng nói: "Lâm Động, đợi lần sau gặp lại, đó chính là ngày cuối cùng của ngươi." Nghe vậy, Lâm Động chỉ nhếch miệng cười nói: "Lần sau gặp lại, có lẽ ngươi sẽ không thoát thân dễ dàng thế này đâu." Dứt lời, thân hình anh ấy liền đi về phía tòa thành. Thời gian qua đi, khi màn đêm buông xuống, Lâm Động liền cùng mọi người trò chuyện. Bây giờ, anh ấy cùng Mạc Lăng đã thân thiết hơn một chút. Trao đổi một hồi, sau đó, mọi người liền chia nhau ra nghỉ ngơi. Còn Lâm Động lấy ra túi càn khôn của Tấn Mục, anh ấy liền kiểm tra thử thì thấy rất nhiều thứ tốt. Quả nhiên, chiến lợi phẩm là vô cùng phong phú. Và liệu rằng tầm này sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!